Sapa Napro thì hiện nay gồm có 2 dân tộc tham gia, dân tộc Dao và dân tộc Hơ Mông tham gia ở cổ đông ở đây. Các em làm ở đây vẫn là đều con em của các cái cổ đông ưu tú như là có ăn học, có kiến thức, và một chút thì đưa các con em về để làm phục vụ công việc ở Sapa Napro. Khó khăn thì vẫn có, như là ở cái thời gian đầu mà mọi người chưa quen ấy, thì vẫn khó khăn, nhưng mà về sau là ở đây chúng tôi cũng họp với cả phân theo nhóm, phân theo tổ, thì sau khi mà chúng tôi cũng có quản lý nó cũng dễ hơn. Và 118 thành viên này thì chúng tôi chia thành 3 tổ, gồm có tổ 1, tổ 2 và tổ 3, và sẽ chia đều ra, và các tổ này thì gồm có tổ trưởng với cả tổ phó. Và như thế thì sau khi mà các cái thành viên trong tổ ấy thì cũng giúp chúng tôi để quản lý thêm, như là đang cần mọi người đến để họp hay là như thế nào đó, thì để phổ biến tất cả công việc của Sapa Napro cho mọi người được biết, như là tập huấn hay là họp bất thường hay như thế nào đó, thì thông báo cho đến tổ trưởng tổ phó, thì trong tổ trưởng tổ phó đấy phụ trách trong tổ của mình thì sẽ mời mọi người đến, thì như thế thì chúng tôi cũng quản lý dễ hơn. Cái quyền lợi và lợi tức cho cổ đông thì như vừa nãy tôi cũng nói trước một chút là họ sẽ được hưởng hai khoản. Khoản thứ nhất thì hưởng lợi trực tiếp là họ đưa cây thuốc đến và họ bán cho công ty Sapa Napro này, và Sapa Napro trả tiền trực tiếp, thì khi đấy là được hưởng lợi trực tiếp. Và chúng tôi có quay vòng theo hết tổ 1 sau đến tổ 2, tổ 3, thì chúng tôi để sản xuất thì họ mang cây thuốc đến là cứ lần lượt từng người cho đến hết 118 người thì lại quay lại từ đầu đến người đầu tiên, thì như thế là người ta được hưởng lợi trực tiếp về cái cây thuốc tắm mà họ mang đến, họ bán, họ được thu tiền hưởng lợi. Thứ hai là cuối năm và được chia cổ tức cho tất cả 118 thành viên, thì đều được chia cổ tức, thì họ được hưởng lợi thứ hai. Và trải qua 3 năm, mình cứ cách khoảng 2 đến 3 năm thì chúng tôi lại bắt đầu nhân giống các cái cây thuốc và phát lại cho bà con mình trồng xen vào ở trong các cái rừng phòng hộ, ở trong vườn rừng của các bác ấy, để mình thay thế những cây mà mình khai thác từ trước và nó mất, nó hết, thì cây mà mình trồng để bảo tồn có thể mình đáp ứng được một phần nào, thì gọi là khai thác sản xuất bền vững. Lúc đầu thì mọi người mình chưa được thống nhất, mình chưa đồng họp, mình không thông qua mọi người, thì lúc đấy thì nó chưa thành tổ chức thì cũng hơi khó. Và người này báo là hôm nay tôi được bán cây thuốc cho mọi người, cho Sapa Napro, nhưng mà tôi lại không được bán, thì cái đấy là mọi người cổ đông vẫn có cái thắc mắc. Nhưng mà về sau thì chúng tôi phát hiện ra là những cái như thế là mình tổ chức nó không tốt, là dẫn đến những cái mà cổ đông mình thắc mắc và mình không được hài hòa cho mọi người, thì lúc đấy là chúng tôi mới thành lập nhóm. Sau đó là thành lập nhóm xong thì chúng tôi đưa ra để hoạt động theo nhóm và lấy thuốc bán về Sapa Napro, thì hiện nay là đều là phải quay vòng từ người đầu tiên cho đến hết người cuối cùng, là một vòng, sau đó là quay đến người đầu tiên lại lấy thuốc, thì như vậy là một năm chúng tôi có thể là quay đến khoảng 3 đến 4 lần cho mọi người. Phát triển về cái sản phẩm với cả bán hàng thì hiện nay mà chúng tôi thì gồm có ở Sapa Napro thì có một bộ phận kinh doanh, và ở trong các cái cổ đông thì mang tính chất là các bác mang cái nguồn dược liệu đầu vào cho chúng tôi, thì chúng tôi là cái người ở giữa, gọi là trung gian, và chúng tôi đưa vào để chúng tôi nhập về, chúng tôi sản xuất, chúng tôi chiết xuất và đun nấu, với cả mình sản xuất, với cả mình theo một cái quy trình chuẩn, và sau đó là chúng tôi đóng gói thành có một dạng là sẽ đóng gói theo dạng thô, và một dạng thì chúng tôi đóng gói thành cái chiết xuất thành cái chai lọ nước, và
Sau khi mà chúng tôi sản xuất xong thì chúng tôi có một tổ kinh doanh phát triển thị trường, thì chúng tôi mới giao cái sản phẩm này về ở bên bộ phận kinh doanh. Thì bộ phận kinh doanh sẽ giới thiệu đến một số điểm spa của các tỉnh thành và một số kênh của bệnh viện, là chúng tôi như thế thì chúng tôi đưa sản phẩm theo cái chuỗi dịch vụ kinh doanh của chúng tôi phát triển. Thì sản phẩm hiện nay của chúng tôi cũng đến hầu hết gọi là các cái tỉnh thành đều có. Giao ke với cả Sapa Napro thì vẫn có gọi là có duyên với nhau, và không biết như thế nào, nhưng mà có một cái thời điểm mà bên là chỗ chị Trang của Giao ke đến để tìm hiểu cái sản phẩm thuốc tắm của người Dao, và thấy thứ nhất cái này là nó mang tính chất là sản phẩm sạch, và không có hóa chất, không có bảo quản, không có thuốc gì đó của bên ngoài vào. Thì hiện nay là mình cũng vẫn chủ yếu là thu hái ở phần tự nhiên là nhiều, và như thế thì chị Trang tìm hiểu đến thì chúng tôi cũng chia sẻ chị ấy, thì chị cũng biết đến cái sản phẩm nó cũng là tốt, nên là chị kết hợp lại với cả Sapa Napro là chị mở cái dịch vụ ở Hà Nội, ở phố cổ Hà Nội, nhưng mà bên Sapa Napro các em ở trên ấy, sẽ cung cấp sản phẩm để cho chúng tôi. Thì như thế là từ đấy là chúng tôi cũng chia sẻ với cả kết hợp đến nay cũng được khoảng 7 năm rồi. Sapa Napro thì như những cái về phát triển cộng đồng thì hiện nay là chúng tôi áp dụng rất nhiều việc khác nhau. Như là nếu là phát triển về cộng đồng, mọi người trở thành một thành viên của Sapa Napro, thì chúng tôi có một cái cơ chế mở. Chúng ta ở đây là người nghèo thì chúng ta không có vốn gọi là tiền mặt để đóng góp trở thành một cái người cổ đông, nhưng mà chúng tôi áp dụng theo là ví dụ là các bác ở trong làng bản, các bác có cái gì thì các bác góp bằng cái đấy, góp bằng cây thuốc này. Ví dụ là bác này là muốn trở thành một cổ đông ở Sapa Napro, thì ta không có tiền, ta có thuốc, thì ta cứ mang thuốc đến và ta góp đến một mức độ nào đó mà Sapa Napro chấp nhận là đạt tiền tương đương khoảng 500.000 thì trở thành một cái cổ đông của công ty, chuyển sang thành một cổ đông, với cả mình cấp một cái phiếu cổ phần là có người này là thành viên của công ty. Trên đường, dọc đường vào thì có rất nhiều các cái điểm spa, dịch vụ tắm của người Dao Đỏ, nhưng mà chúng tôi không đặt cái đấy là cạnh tranh ở đấy, mà chúng ta mở càng nhiều cái dịch vụ spa như thế thì trở thành ở đây là một cái điểm nó mới bắt đầu thu hút mọi người. Các cái khách ở gần xa thì họ mới biết đến ở điểm này nó có, ở Tà Phìn ấy, ở điểm này nó xã Tà Phìn này có, ở đến để trải nghiệm cái thuốc tắm của người Dao. Như thế thì nó sẽ mang lên một cái tính chất là giúp để mình đưa cái thông tin cái bài thuốc tắm người Dao đi lên nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà chúng tôi ở đây là có một cái cách là mình làm như thế nào đó là ở bản thân mình cứ sẽ làm tốt, và mình làm dịch vụ sản phẩm mình tốt này và sạch sẽ này, và như vậy thì khách hàng sẽ đến với mình. Và còn ngoài ra các bác muốn làm như thế nào thì các bác vẫn cứ làm, và chúng tôi cứ làm, nhưng mà như vậy thì nó mới trở thành một cái khu gọi là tắm lá thuốc, thì như thế nó mới giúp quảng bá được nhiều hơn. Ở bên trên này là mình sẽ nghỉ ngơi, còn bên dưới thì mình mọi người nghỉ, gọi là dừng chân, khách đến tắm ở tầng 1, mọi người tham quan. Ở trong này là cái phòng nghỉ, và một phòng này là 6. Thì tổng ở đây là có 8 phòng, thì mình sẽ nghỉ được 22 người trên một lượt. Ở đây thì có 2 phòng, một phòng 6 với cả một phòng 4, và 4 phòng 2 và 2 phòng 1. Ở đây thì vẫn có 2 cái khách nước ngoài họ vẫn đang nghỉ ở đây.
Nên là phòng 2 giường, phòng 2 người như này. Toàn bộ là gỗ ạ. Và các cái phòng này đều như thế. Thì có tổng là khoảng hơn 200 mét vuông. Phòng này là phòng 4 giường. Trong này thì đang có khách nhỉ. Phòng đơn thì như thế này, tức là một phòng đơn thì chỉ có 1 giường thôi, có thể mình sẽ nghỉ được 2 người. Vào tháng 4, tháng 5 là thời điểm là khách nhiều nhất, 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Vào cái ngày lễ thì khách nghỉ đông hơn. Mùng 2 đến mùng 5 tháng 9 thì thời điểm đấy khách vẫn đông. Sẽ có 2 giai đoạn. Giai đoạn đầu từ tháng 2, tháng 3 cho đến tháng 9 thì khách Việt mình sẽ nhiều hơn. Tháng 10 trở đi đến tháng 3 năm sau là khách nước ngoài. Ở đây là cái phòng tắm, một phòng như thế này mình có thể tắm được 4 người. Có cái nước thuốc, cái vòi đỏ này là cái nước thuốc, còn là cái vòi xanh này là cái nước lạnh. Là cái nước thuốc này nó sẽ dẫn trực tiếp từ ở trên nó dẫn từ ở trên thùng, ở trên nồi xuống. Cái nước thuốc này sau khi mình cho vào thì mình sẽ bổ sung thêm là cái nước lạnh, là vào vừa đủ khoảng 30 độ đến 38 đến 40 độ là có thể mình tắm được. Ở đây nó có bọt ấy, thì cái này không phải là xà phòng gì cả, nó từ cái cây thuốc, nó là cái cây thuốc nó tự có bọt ấy, nó không phải là mình cho xà phòng gì cả. Thì ở đây là có 6 phòng tắm như thế này, và mỗi một lượt tắm thì mình tắm được 24 người. Đây là chậu ngâm chân, nếu ai không tắm thì sẽ dùng ngâm chân ta bằng cái chậu này. Thì mình phải cho cái thuốc như vừa nãy vào, sau đó là mình cho họ ngâm chân và mình massage. Mời mọi người sang khu nghỉ homestay bên này. Như hiện nay đang sử dụng tắm bình thường như thế này thì là 38 loại, thì có 12 cây chủ lực, gọi là những cây mà bắt buộc không thể thiếu. Ở đây là cái căn đôi. Vâng, thì ở trong này có 2 phòng, thể là 2 bố mẹ với cả 2 con nữa, thì gọi là 4 người có thể nghỉ ở chung một cái căn này. Ở trong này thì có thể mình tắm thức ở trong này luôn được. Sẽ tách biệt ra, bố mẹ ở riêng, con ở riêng, nhưng mà chung một cái căn, chỉ nó có cách một cái bức tường này thôi. Ở ngoài này còn một cái ban công nữa thì chưa làm xong, nên là có cái ban công để mọi người uống trà, cao độ chắc khoảng 50 phân từ soi mặt nền này. Mùa đông lạnh, giường ngủ là mình phải có cái ga điện. Khi mình chuẩn bị ngủ thì mình sẽ bật trước độ khoảng 30 phút, sau đó thì mình ngắt điện đi, lúc đấy mình ngủ thì nó ấm. Ở đây là các cái cây thuốc. Các cây thuốc ở đây sau khi mà từ các bác cổ đông như vừa nãy chia sẻ thì mọi người mang các cái cây như thế này về. Sau đó thì mình mua, trả tiền cho mọi người, sau đó mình cắt, đưa vào máy này thái cắt. Sau đó là mình mới bắt đầu cho vào 2 cái thùng ở đây mình rửa. Đây. 2 cái thùng gỗ này mình mới bắt đầu mình rửa, sau đó mình mới cho vào bao, sau đó mình mới cho vào nấu để mình tắm trực tiếp. Cái cây này là cây tre gầy xiết điểm, nhưng mà nó có mùi vẫn hơi đặc trưng. Mùi nó hơi giống như kiểu dạng như là lá mơ gì đó. Cây này gọi là cây đìa giản. Cây này nó làm cái giải độc tố cơ thể trong người mình. Cây này có thể mình uống được và mình sử dụng tắm, mình dùng được. Cây cuồng đìa bua, cây này giảm đau xương khớp. Mời mọi người sang bên này tham quan ở số đun nấu trực tiếp để mình tắm. Như ở dưới kia mà lúc nãy mà mình xả cái đường nước mà nóng một chút ý, thì nó là chính là từ cái nồi này xuống. Mùa đông, mùa này là ở như này là nó ấm lắm. Nhưng mà mùa hè thì hơi nóng. Vâng, đường nước xuống là đây, đi theo cái đường nước này xuống, và vòng bên kia, sau đó là xuống hết ở dưới đấy. Các cái phòng tắm ở dưới kia. Từ hơn 10 năm, gần 20 năm tới vừa rồi ấy, thì chúng tôi chủ yếu là phát triển về cái dịch vụ tắm lá thuốc, và chúng tôi chưa phát triển theo những cái kênh du lịch khác. Thì chúng tôi qua một cái thời gian mà sau khi dịch bệnh Covid trở lại
thì chúng tôi cũng có một cái hướng mở rộng thêm một cái kênh khác. Cả dịch vụ tắm lá thuốc truyền thống hiện nay thì chúng tôi cũng đang làm và phát triển theo các cái sản phẩm là mỗi một năm chúng tôi phát triển ra 1 đến 2 dòng sản phẩm mới. Thì hiện nay chúng tôi cũng đang làm. Từ trước thì nhà máy sản xuất của chúng tôi thì vẫn ở ngay chỗ trước cổng mình đi vào. Thì sau khi dịch bệnh Covid thì chúng tôi cũng tranh thủ cái thời gian để chúng tôi di chuyển nhà máy sang một cái điểm khác, và để ở đây là chuyên để sử dụng tắm dịch vụ trực tiếp, dịch vụ nghỉ homestay, không bị ồn ào ở trong khách nghỉ với cả khách đến sử dụng dịch vụ. Thì cái hướng tiếp theo thì chúng tôi là có mở thêm một kênh dịch vụ homestay nghỉ ngơi cho các cái khách du lịch, và bán các cái sản phẩm thuốc tắm, các cái dòng sản phẩm của mình. Thời điểm nào đó thì nó sẽ bão hòa, như là cái sản phẩm mình phải phát triển ra một cái dòng sản phẩm mới để kế tiếp thời gian dài, tầm khoảng vài chục năm nữa thì nó sẽ hết không có, thì chúng tôi cũng có đưa ra các cái cây thuốc để mình trồng nhân giống, và mình trồng xen kẽ để đảm bảo được cái bền vững với cả lâu dài hơn.